chỉ còn vài tuần, sóng thần có thực sự đánh úp trong tháng 7. Tiết lộ từ 4 nhà tiên tri, sự thật gây sốc. Tiên tri về tháng 7 năm 2025 cảnh báo về sóng thần. 4 nhà tiên tri dường như cùng nhìn thấy một tương lai đen tối. Năm 2025, nhiều người đã gọi đây là năm của đại nạn. Kể từ sau cơn địa chấn mạnh tại Myanmar vào tháng 3, những sóng chấn động dường như vẫn chưa hề ngừng nghỉ. Vào cuối tháng 4 vừa qua, một nhân vật thường gây tranh cãi, nhà tiên tri tự nhận trên mạng Brandon Beeks, lại bất ngờ xuất hiện với một giọng điệu vô cùng chắc nịch. Ông tuyên bố rằng chỉ còn khoảng 3 tháng nữa, một trận đại địa chấn kinh hoàng sẽ xảy ra và nó đang đến rất gần. Câu nói này như một tiếng sấm giữa trời quang. Người nghe vừa bán tín bán nghi, tự hỏi liệu điều đó có thật sự xảy ra hay không? Beeks lấy gì để làm chứng cho những lời nói của mình? Câu trả lời của ông đã khiến cho không ít người phải cảm thấy rợn tóc gáy. Ông nói, tôi thấy những hình ảnh đó tự động xuất hiện trong tâm trí của tôi, giống như một đoạn phim về tương lai đang được phát lại ở trong đầu tôi vậy. Vâng, thực hư của câu chuyện này ra sao? Hãy cùng với Triết lý nhân sinh khám phá ngay bây giờ. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Dự đoán mới nhất của Beeks là chúng ta chỉ còn khoảng 3 tháng nữa thôi. Trong bức tranh mà ông mô tả, cả khu vực bờ Tây của nước Mỹ và vùng British Columbia của Canada, đặc biệt là thành phố Vancouver, sẽ bị rung chuyển một cách dữ dội, như thể là ngày tận thế đã đến vậy. Những tòa nhà cao tầng sẽ sụp đổ, thậm chí có những tòa nhà sẽ rơi thẳng xuống biển. Cảnh tượng đó không khác gì một địa ngục trần gian. Số người tử vong, theo như lời ông, có thể sẽ lên tới con số 50.000 người. Nhưng những chấn động đó vẫn chưa dừng lại ở đó. Nó sẽ lan qua toàn bộ tiểu bang California, vượt qua cả đại dương để đến tận đất nước Nhật Bản. Và tại đất nước mặt trời mọc này, không chỉ có động đất, mà cả những ngọn núi lửa cũng sẽ cùng lúc bừng dậy, tạo thành một thảm họa kép chưa từng thấy trong lịch sử. Thậm chí, những dư chấn của nó còn có thể lan ra đến tận châu Phi. Câu nói khiến người ta cảm thấy rùng mình nhất mà Beeks đã để lại là có thể là vào một đêm nào đó, nhiều người trong số các bạn, khi đã chìm sâu vào trong giấc ngủ, sẽ không bao giờ có thể tỉnh dậy được nữa. Theo như lời của ông, đây sẽ là một tai họa mang tính toàn cầu, vượt xa hơn rất nhiều so với những gì đã từng xảy ra với hai thành phố cổ xưa là Sodom và Gomorrah, những nơi mà theo Kinh Thánh, thần linh đã hủy diệt chỉ trong một đêm, vì con người ở đó đã quá sa đọa và sống một cuộc sống vượt ra khỏi những giới hạn đạo đức thông thường. Chỉ vài ngày sau khi lời tiên tri đó được đưa ra, thì vào ngày mùng 5 tháng 7, một trận động đất mạnh 7,4 độ Richter đã thực sự xảy ra ở ngoài khơi của Argentina. Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Hoa Kỳ đã ngay lập tức phát đi những báo động khẩn cấp. Người dân ở những khu vực có nguy cơ đã vội vàng sơ tán, các đường phố trở nên kẹt cứng, và ai nấy cũng đều tỏ ra vô cùng hoảng loạn. Rất may mắn là những cơn sóng thần đã không xuất hiện, và những cảnh báo sau đó cũng đã được hủy bỏ. Thế nhưng, những nỗi sợ hãi thì không dễ dàng gì có thể tan biến đi được. Vì sao lời tiên tri ấy lại khiến cho nhiều người phải run sợ đến như vậy? Bởi vì, trên thực tế, dù Chile, California và Nhật Bản có cách xa nhau đến hàng ngàn km, chúng lại được liên kết với nhau bởi cùng một mạch ngầm chết người. Đó chính là vành đai lửa Thái Bình Dương, một lưỡi hái tử thần đã sản sinh ra tới hơn 90% các trận động đất trên toàn cầu. Tại sao lại như vậy? Trái đất của chúng ta, nhìn bề ngoài thì có vẻ rất ổn định, nhưng thực ra bên trong, nó lại đang có những sự chuyển mình không ngừng. Bề mặt của hành tinh này giống như một bức tranh ghép hình khổng lồ, được tạo thành từ nhiều mảng kiến tạo lớn, giống như những miếng ghép trong trò chơi Lego vậy. Có 6 mảng kiến tạo chính, bao gồm mảng châu Phi, mảng châu Mỹ, mảng Á Âu, mảng Thái Bình Dương, mảng Nam Cực và mảng Ấn Độ Dương. Đừng tưởng rằng các đại dương chỉ là những khoảng trống rỗng bao la. Bên dưới lớp nước sâu kia chính là một mảng kiến tạo Thái Bình Dương khổng lồ, luôn luôn vận động và va chạm với các mảng kiến tạo khác. Từ hàng triệu năm trước đây, mảng Thái Bình Dương đã liên tục đẩy về phía Tây, và chính sự dịch chuyển này đã khiến cho các quần đảo như Nhật Bản và Philippines được nổi lên từ dưới đáy biển. Khi nó ép về phía đông và va chạm vào châu Mỹ, nó đã tạo nên cả một dãy núi Rocky kỳ vĩ,
sừng sững. Vì thế, nếu xét về mặt địa chất thì Nhật Bản và California giống như là hai đầu của một chiếc bập bênh khổng lồ vậy. Nếu một bên có sự nhúc nhích, thì bên kia cũng sẽ có những sự dao động tương ứng. Và khi gần đây, khu vực Nam Mỹ cũng đã bắt đầu có những sự rung lắc đáng kể, người ta không khỏi phải rùng mình mà tự hỏi rằng liệu những lời tiên tri của Biggs có đúng hay không? Phải chăng các mảng kiến tạo lớn trên trái đất đang cùng một lúc truyền mình, báo hiệu về một cơn siêu địa chấn kinh hoàng nào đó đang đến rất gần? Nếu như chúng ta tính theo lời cảnh báo được đưa ra vào ngày 30 tháng 4, cộng thêm 3 tháng nữa, thì hạn chót của lời tiên tri này chính là vào khoảng cuối tháng 7. Thời gian dường như đang đếm ngược. Không chỉ riêng có Biggs đã lên tiếng cảnh báo về những thảm họa trong tháng 4 vừa qua, mà một sự trùng hợp đáng ngạc nhiên là tại Thái Lan cũng đã có một người khác đưa ra những dự báo tương tự. Đó chính là một nhà tiên tri có tên là Molly. Cô cho biết rằng từ khoảng tháng 7 cho đến tháng 8, đất nước Nhật Bản rất có khả năng sẽ phải trải qua một trận động đất lớn. Và trong lần này, thậm chí cả ngọn núi Phú Sĩ linh thiêng cũng có thể sẽ bị ảnh hưởng. Không dừng lại ở đó, cô còn cho biết thêm rằng một ngọn núi lửa ngầm nằm ở khu vực giữa Nhật Bản và Indonesia cũng đang có nguy cơ sẽ phun trào. Và điều này có thể sẽ gây ra những tác động lan rộng đến cả các quốc gia như Singapore, Thái Lan và các vùng lân cận khác. Tuy vậy, theo như lời của cô, thì núi Phú Sĩ nhiều khả năng sẽ không phun trào, bởi vì cô không hề nhìn thấy có khói bụi nào bốc lên từ đó cả. Thay vào đó, cô lại nhìn thấy một điều còn đáng sợ hơn rất nhiều. Đó chính là những cơn sóng thần. Người có tên là Molly này là ai? Cũng giống như Biggs, cô được cho là có những khả năng đặc biệt, có thể nhìn thấy được những điều sẽ xảy ra trong tương lai. Cô kể rằng, từ khi còn nhỏ, cô đã có một cơ địa tâm linh rất đặc biệt, có thể cảm nhận và quan sát được những thứ vượt ra ngoài tầm nhìn của những người bình thường. Khi chỉ mới có 7 hoặc 8 tuổi, cô thậm chí đã có thể giao tiếp được với các linh hồn. Có một lần, cô còn khẳng định rằng mình đã từng được xuống tận âm giới và diện kiến cả Diêm Vương, một điều đã khiến cho không ít người phải cảm thấy tò mò và muốn biết xem Diêm Vương trông ra sao. Nhưng Molly chỉ mỉm cười và nói rằng thiên cơ bất khả tiết lộ. Tuy nhiên, cô cũng đã khẳng định một điều rằng địa ngục là một nơi có thật và những vạc dầu ở nơi đó vẫn đang sôi sùng sục. Khi bước sang độ tuổi 17, 18, cô bắt đầu có thể kết nối được với các vị thần linh ở trong những chiều không gian khác. Cách thức liên lạc của cô không phải là bằng những lời nói thông thường, mà là thông qua việc đốt hương kết hợp với việc thiền định sâu. Trong những trạng thái đó, những hình ảnh từ các cõi giới khác sẽ hiện lên một cách rõ ràng trong tâm trí của cô, giống như một dạng thông điệp thiêng liêng nào đó đang được truyền tải đến. Vậy, năm 2014 chính là một bước ngoặt lớn trong cuộc đời của cô, khi cô bất ngờ trở nên nổi tiếng nhờ vào việc đã dự đoán một cách chính xác về vụ mất tích bí ẩn của chuyến bay MH370 của hãng hàng không Malaysia Airlines. Trên sóng truyền hình khi đó, cô thậm chí còn đưa ra một lời lý giải gây chấn động rằng chiếc máy bay đó không hề biến mất, mà nó đã bị hút vào một trường lực tam giác bí ẩn nào đó và đã rơi vào một không gian song song khác. Cô cho rằng phải mất từ 40 đến 50 năm nữa thì người ta mới có thể tìm được những mảnh vỡ của chiếc máy bay đó, nhưng chắc chắn là sẽ không bao giờ có thể tìm thấy nó một cách nguyên vẹn được nữa. Còn về những người đã ở trên chuyến bay đó, cô đã tiếc nuối nói rằng họ sẽ không bao giờ có thể trở lại được nữa. Nhờ vào những dự đoán gây chấn động như vậy, danh tiếng của Molly ngày càng được lan rộng ra. Đến năm 2019, cô lại tiếp tục gây chú ý khi đã dự đoán một cách chính xác về sự bùng phát của đại dịch COVID-19. Một sự kiện đã khiến cho nhiều người Thái Lan xem cô như là một vị thánh sống vậy. Các đài truyền hình và các tờ báo lớn đã thi nhau mời cô xuất hiện trong các chương trình của họ. Nhưng cũng giống như nhiều nhà tiên tri khác, những lời mà cô nói ra không phải là lúc nào cũng đúng một cách hoàn toàn. Ví dụ, vào năm 2023, cô đã từng dự đoán về kết quả của cuộc bầu cử ở Thái Lan, nhưng kết quả thực tế lại không hề chính xác. Một làn sóng chỉ trích đã nhanh chóng bùng lên ở trên mạng xã hội. Nhiều người đã cho rằng
cô đã cố tình dùng những lời tiên đoán của mình để có thể tác động đến tình hình chính trị. Trước những áp lực quá lớn từ phía dư luận, cô đã chọn cách rút lui một cách lặng lẽ, biến mất khỏi công chúng trong một khoảng thời gian. Phải cho đến tận tháng 12 của năm ngoái, cô mới chịu tái xuất trở lại trong một chương trình truyền hình. Và trong lần này, lời cảnh báo của cô lại rất rõ ràng. Cô nói rằng, vào khoảng từ tháng 3 cho đến tháng 4 của năm sau, tức là năm 2025, đất nước Myanmar sẽ xảy ra một trận động đất rất lớn, và thủ đô Bangkok của Thái Lan cũng có thể sẽ bị ảnh hưởng một cách nặng nề. Thậm chí là một số tòa nhà cao tầng ở đó cũng sẽ bị sập. Và rồi, điều gì đến cũng đã phải đến. Lời tiên đoán của Molly lại một lần nữa ứng nghiệm, khiến cho không ít người phải cảm thấy nổi da gà vì một độ chính xác đáng sợ của nó. Nhưng nó chính xác đến mức độ nào? Chúng ta hãy cùng nhìn vào vụ sập một tòa nhà ở Bangkok, ngay sau khi trận động đất ở Myanmar xảy ra. Tâm chấn của trận động đất đó là nằm ở thành phố Mandalay của Myanmar, cách thủ đô Bangkok của Thái Lan hơn 1.000 cây số, một khoảng cách tương đương với từ Bắc Kinh cho đến Thượng Hải. Với một khoảng cách xa như vậy, lẽ ra Bangkok không nên bị ảnh hưởng một cách quá nghiêm trọng mới phải. Lấy một ví dụ thực tế, trận động đất mạnh 7,8 độ Richter đã từng xảy ra tại Đường Sơn của Trung Quốc năm xưa, dù nó nằm rất gần với Bắc Kinh và đã san bằng cả thành phố Đường Sơn. Nhưng thành phố Thượng Hải ở xa hơn vẫn hoàn toàn an toàn. Vậy mà trong lần này, ngay đúng vào cái ngày mà Myanmar xảy ra động đất, một tòa nhà chính phủ đang trong quá trình xây dựng ở Bangkok, vốn là trụ sở mới của Văn phòng Kiểm toán Quốc gia Thái Lan, đã bất ngờ bị đổ sập chỉ trong vòng có vài giây. Và điều lạ lùng hơn nữa là, đó lại chính là tòa nhà duy nhất đã bị sập trên toàn bộ thành phố Bangkok trong ngày hôm đó. Một sự trùng hợp quá đỗi rùng rợn. Hàng trăm các công trình xây dựng khác vẫn đứng vững, chỉ có duy nhất một tòa nhà mới xây của chính phủ là bị sụp đổ hoàn toàn. Chẳng bao lâu sau đó, đã có người lên tiếng và tiết lộ rằng sự việc này thực chất chẳng hề có liên quan gì đến trận động đất ở Myanmar cả. Thủ phạm chính gây ra vụ sập nhà này chính là các nhà thầu xây dựng người Trung Quốc. Họ đã bị tố cáo là đã cố tình rút ruột công trình, sử dụng những loại vật liệu xây dựng kém chất lượng, khiến cho kết cấu của tòa nhà trở nên vô cùng nguy hiểm. Đằng sau vụ việc này, có lẽ còn là cả một chuỗi những sự mờ ám khác nữa, chưa được hé lộ hết. Thế nhưng, vụ việc này đã ngay lập tức gây ra một sự chấn động lớn trong không gian mạng. Các hãng truyền thông lớn đã đồng loạt đưa tin về sự kiện này. Độ nóng của câu chuyện thậm chí còn lấn át cả những thông tin về trận động đất ở Myanmar, và nó đã nhanh chóng leo lên trở thành một trong những tin tức nổi bật nhất. Lúc này, chúng ta hãy cùng nhau nhắc lại về lời tiên đoán mới nhất của Molly. Kỳ thực, cô đã không hề đưa ra một loạt những dự ngôn phức tạp nào cả, mà cô chỉ nói đến một điều duy nhất mà thôi. Đó là một tòa nhà sẽ bị sụp đổ. Vậy thì, chẳng lẽ cô đã thực sự nhìn thấy trước được tương lai, đã được chứng kiến tận mắt những gì sắp sửa sẽ xảy ra hay sao? Nghĩ đến đây thôi cũng thật sự khiến cho người ta phải cảm thấy rợn cả gáy. Bởi lẽ, Molly không chỉ dự đoán được về trận động đất ở Myanmar, mà lời cảnh báo của cô về những thảm họa tiềm ẩn lại rất giống với những dự đoán của Brandon Biggs. Nếu như thật sự là như vậy, thì liệu những lời tiên tri về một trận đại địa chấn kinh hoàng ở Nhật Bản có đang trên đường để trở thành sự thật hay không? Dường như tất cả mọi thứ đều đã được sắp đặt từ trước vậy. Càng kỳ lạ hơn nữa, khi bạn để ý kỹ hơn một chút, từ những chi tiết về thời điểm, về vị trí địa lý, cho đến cả những kịch bản kết hợp giữa động đất và cháy rừng, thì những gì mà Molly đã nhìn thấy dường như gần như là trùng khớp hoàn toàn với những lời tiên tri của Brandon Biggs. Nhiều cư dân mạng đã bắt đầu đặt ra những câu hỏi rằng phải chăng cả hai người họ đều đang nói về cùng một thảm họa khủng khiếp nào đó trong tương lai. Thậm chí, câu chuyện vẫn chưa dừng lại ở đó. Trong cái dòng thời sự đầy những điều tận thế và kỳ bí này, còn có cả sự xuất hiện của một người thứ ba nữa. Người ấy chính là bà Ryo Tatsuki, một họa sĩ truyện tranh người Nhật Bản. Bà là một người mà chúng tôi cũng đã từng có dịp giới thiệu trước đây, và bà nổi tiếng với một khả năng đặc biệt là có thể nhìn thấy được tương lai thông qua những giấc mơ của mình. Ngay từ năm 1999, bà đã cho ra đời một tác phẩm truyện tranh
Trong đó có một lời tiên đoán rằng vào buổi sáng của ngày mùng 5 tháng 7 năm 2025, đất nước Nhật Bản sẽ phải hứng chịu một trận siêu địa chấn kinh hoàng chưa từng có trong lịch sử. Chỉ cần nghe đến cái thời gian cụ thể đã được đề cập đến như vậy thôi, cũng đã đủ để cho chúng ta cảm thấy một sự chính xác đến rợn người. Trong giấc mơ của mình, bà đã nhìn thấy đáy biển ở khu vực giữa Nhật Bản và Philippines bất ngờ xuất hiện một vết nứt khổng lồ. Những dòng nham thạch nóng chảy đã phun trào một cách dữ dội từ vết nứt đó, tạo ra những cơn sóng thần cao đến hàng trăm mét. Cơn sóng thần ấy đã tràn xuống giống như một con quái vật khổng lồ, can quét từ Nhật Bản, qua cả Đài Loan, Philippines, rồi cho đến tận cả Indonesia nữa. Vành đai lửa Thái Bình Dương dường như sẽ không có một quốc gia nào có thể thoát khỏi được tai ương này. Cuối cùng, chỉ còn lại khoảng 2/3 diện tích lãnh thổ của Nhật Bản là còn tồn tại. Một điều còn kỳ quái hơn nữa là các mảng kiến tạo dường như cũng đã bị dịch chuyển một cách mạnh mẽ, khiến cho cả Đài Loan, Hồng Kông và Philippines bị dính liền lại với nhau. Từ đó hình thành nên một khối lục địa hoàn toàn mới, một khối lục địa mà bà đã gọi tên là Tân Lục Địa Thái Bình Dương. Tất nhiên, sẽ có nhiều người cho rằng điều đó là quá phi lý, bởi vì những sự biến đổi về mặt địa chất thường phải mất đến hàng triệu năm mới có thể xảy ra được. Làm sao mà nó có thể xảy ra chỉ sau có một đêm được chứ? Nhưng bà chỉ điềm tĩnh đáp lại rằng, đó là những gì mà tôi đã nhìn thấy ở trong mơ. Còn việc bạn có tin hay là không, thì đó là tùy thuộc vào bạn mà thôi. Bà cũng nói thêm rằng, bà đã nhìn thấy cả ngọn núi Phú Sĩ bắt đầu có những dấu hiệu hoạt động trở lại. Ban đầu, đó chỉ là những cột khói nhẹ nhàng bốc lên, rồi sau đó là một tiếng nổ long trời lở đất, và những dòng dung nham nóng chảy đã vọt thẳng lên trên bầu trời. Tóm lại, mọi yếu tố đặc trưng của một kịch bản đại thảm họa, động đất, sóng thần, núi lửa phun trào, dường như đều đã hội tụ đầy đủ cả. Câu hỏi được đặt ra ở đây là, phải chăng bà Ryo Tatsuki đã thật sự nhìn thấy được tương lai? Hay là bà chỉ đang cố tình kể ra những câu chuyện giật gân để có thể lôi kéo được sự chú ý của công chúng nhằm mục đích kiếm tiền hay là câu view? Tuy nhiên, những người hâm mộ của bà lại nói rằng sau khi đưa ra những lời tiên tri đó, bà Ryo Tatsuki của chúng tôi đã ngay lập tức biến mất khỏi ánh đèn của công chúng. Nếu như mục tiêu của bà ấy thực sự là để kiếm tiền bằng những lời tiên đoán, thì trong một thời đại mạng xã hội phát triển như hiện nay, bà ấy đã có đủ mọi điều kiện để có thể trở thành một hiện tượng nổi tiếng rồi. Nhưng bà ấy lại đã chọn cách im lặng và hoàn toàn biến mất khỏi công chúng. Điều đáng chú ý hơn cả là, trong những lời tiên tri của mình, bà đã viết rất rõ rằng chính bản thân bà cũng sẽ bị thiệt mạng trong cơn sóng thần kinh hoàng ấy. Bà thậm chí còn để lại một đoạn văn giống như là một lời trăng trối cuối cùng. Nếu như sứ mệnh của tôi là để cảnh tỉnh nhân loại trước cái ngày đó, thì điều đó cũng có nghĩa là sứ mệnh của tôi sẽ kết thúc vào năm 2025. Câu nói ấy khi vang lên dường như đã khiến cho cả không gian phải đông cứng lại, bởi vì không một ai lại đem cả tính mạng của mình ra để mà đùa giỡn cả. Có lẽ bà không hề quan tâm đến việc bạn có tin vào những lời nói của bà hay là không, mà bà chỉ đang cố gắng để hoàn thành nốt cái sứ mệnh cuối cùng của mình, đó là kể lại tất cả những điều mà bà đã thực sự nhìn thấy. Nhưng rồi, câu hỏi lại tiếp tục được vang lên. Có phải cả ba người này, Brandon Biggs, Molly và Ryo Tatsuki, đều đang cùng mô tả về một thảm kịch kinh hoàng nào đó sẽ xảy ra trong tương lai hay không? Chưa hết, một người bí ẩn khác nữa lại tiếp tục xuất hiện. Người thứ tư này, ông ấy đã vẽ ra một bức tranh. Đó không phải là một bức họa bình thường hay ít người biết đến, mà đó là một tác phẩm đã trở nên vô cùng danh tiếng trên toàn cầu. Một tác phẩm mà chắc chắn là rất nhiều người trong chúng ta cũng đã từng được thấy qua rồi. Dưới một cây cầu có hình dạng giống như một con người ở thành phố Yokohama của Nhật Bản, ông đã nhìn thấy có 3 con tàu đang neo đậu ở giữa một khung cảnh đầy hoang tàn. Tại sao lại là 3 chiếc thuyền? Không phải là 2, cũng chẳng phải là 4, mà lại là chính xác 3 chiếc. Nếu như bạn thử tìm kiếm ở trên mạng với những từ khóa như là sóng thần, Yokohama và 3 con thuyền, thì bạn sẽ được dẫn tới một tác phẩm vô cùng kinh điển của dòng tranh khắc gỗ Nhật Bản. Đó chính là bức tranh Sóng lưng ngoài khơi
Kanagawa, một kiệt tác của danh họa nổi tiếng Katsushika Hokusai, được sáng tác vào thời kỳ Edo. Bức tranh này đã tái hiện lại một khung cảnh ở vùng biển gần với thành phố Yokohama, nơi mà có 3 con thuyền nhỏ bé đang phải gồng mình để có thể vượt qua được những đợt sóng vô cùng dữ dội. Các thủy thủ ở trên những con thuyền đó đang phải vật lộn để treo trống giữa một thiên nhiên vô cùng hung tợn. Đây là một tác phẩm đã được xem như là một báu vật quốc gia của đất nước Nhật Bản, đến mức mà hình ảnh của nó thậm chí còn được in lên trên cả tờ tiền 1.000 yên, được phát hành vào năm 2024. Một điều mà ít ai biết được là, vào thời điểm những năm 1830, khi mà bức tranh này vừa mới được ra mắt công chúng, thì người ta chỉ cần phải chi ra một khoản tiền tương đương với giá của 2 bát mì soba là đã có thể mua được một bản in của nó rồi. Bởi lẽ, những bức tranh ukiyo-e vào thời đó là một dòng tranh in màu khá phổ biến, thường được sản xuất một cách hàng loạt với một chi phí rất thấp, giống như những loại tranh in mà chúng ta vẫn thường thấy ngày nay vậy. Tuy nhiên, khi những bức tranh này được mang đến châu Âu, nó đã bất ngờ trở nên nổi tiếng một cách vô cùng kỳ lạ. Các nghệ sĩ ở phương Tây đã tỏ ra vô cùng mê mẩn với nó. Họ thường treo những bức tranh này ở trong nhà của mình và cho rằng từ đó họ đã tìm được những nguồn cảm hứng sáng tạo mới mẻ. Đến năm 2021, một bản in của bức tranh này đã được bán đấu giá tại thành phố New York với một mức giá gây sốc, 1,6 triệu đô la Mỹ, tức là hơn 40 tỷ Việt Nam đồng. Điều này đã biến một tác phẩm in vốn dĩ rất rẻ tiền trở thành một báu vật nghệ thuật có giá trị trên toàn cầu. Khi danh tiếng của bức tranh ngày càng được lan rộng ra, giới học thuật cũng đã bắt đầu đào sâu vào để nghiên cứu về nó. Một câu hỏi đã được đặt ra là, con sóng ở trong bức tranh đó thực sự cao bao nhiêu? Một số học giả đã tiến hành tính toán dựa vào kích thước của những con thuyền được vẽ ở trong tranh và đã ước tính rằng con sóng đó phải cao từ 10 cho đến 12 mét. Một độ cao đã đạt đến ngưỡng của một con sóng thần thực thụ. Tuy nhiên, lại có những người khác đã tra cứu lại lịch sử và đã phát hiện ra một điều rằng, trong cái thời đại mà danh họa Hokusai còn sống, thì khu vực ở quanh thành phố Yokohama chưa từng bao giờ xảy ra một cơn sóng thần nào cả. Thậm chí là những cơn bão lớn cũng rất hiếm khi xảy ra. Hokusai vốn là một họa sĩ nổi tiếng với một phong cách vẽ rất hiện thực, chứ ông không phải là một người thích vẽ những chuyện mang tính viễn tưởng hay là hư cấu. Vậy thì tại sao ông ấy lại vẽ một con sóng to đến như thế? Và nguồn cảm hứng của ông ấy đã đến từ đâu? Cho đến ngày nay, đó vẫn là một câu hỏi chưa hề có một lời đáp nào thỏa đáng cả. Kể từ những năm 1960 của thế kỷ trước, nhiều người đã bắt đầu xem con sóng ở trong bức tranh đó như là một biểu tượng của những cơn sóng thần, và cũng là của từ tsunami trong tiếng Anh. Bạn có biết không, từ tsunami này thực chất chính là một từ được phiên âm từ tsunami trong tiếng Nhật, và nó có nghĩa là sóng thần hay sóng cảng. Vào năm 1963, từ này đã chính thức được công nhận tại một hội nghị khoa học địa cầu quốc tế và đã trở thành một thuật ngữ chuyên dùng để chỉ những cơn sóng thần. Đến năm 2003, tổ chức UNESCO thậm chí còn sử dụng chính bức tranh của Hokusai để làm mẫu thiết kế cho một biểu tượng cảnh báo về nguy hiểm của sóng thần. Kể từ đó, hình ảnh con sóng dữ dội ở trong bức tranh này đã trở thành một biểu tượng mang tính toàn cầu cho những thảm họa khủng khiếp ở ngoài biển khơi. Nếu như chúng ta nhìn kỹ lại tác phẩm này một lần nữa, bạn sẽ có thể phát hiện ra được thêm nhiều chi tiết rất đáng để suy ngẫm. Bầu trời trong ngày hôm đó dường như rất trong xanh, và ánh nắng của buổi sớm mai cũng đang chiếu rọi xuống. Hoàn toàn không hề có một dấu hiệu nào của một cơn bão tố sắp đến cả. Thế nhưng, ngay giữa một buổi sớm mai, trông có vẻ rất thanh bình ấy, mặt biển lại bất ngờ dâng lên một con sóng khổng lồ. Vậy thì, nó đã xuất phát từ đâu? Nếu như đó không phải là do một trận động đất gây ra, thì còn có một nguyên nhân nào khác nữa hay không? Ở phía xa xa trong bức tranh, chúng ta có thể nhìn thấy ngọn núi Phú Sĩ, một ngọn núi thiêng liêng trong tâm thức của người dân Nhật Bản. Một ngọn núi vốn thường được vẽ với một vẻ oai phong lẫm liệt. Thì ở trong bức tranh này, nó lại trông có vẻ rất nhỏ bé, và còn đang bị những đám mây đen bao phủ lấy. Trông như thể nó sắp sửa bị nhấn chìm vậy. Có phải điều đó đang ngụ ý rằng, ngay cả đến một ngọn linh sơn như vậy,
cũng sẽ không thể nào thoát khỏi được những tai ương hay không. Điều càng đáng để lo ngại hơn nữa là ở giữa con sóng lớn đó và ngọn núi Phú Sĩ, dường như không hề có một mảnh đất nào cả. Chỉ còn lại đó 3 con thuyền trông rất đơn độc, đang cố gắng để có thể sinh tồn được giữa một hiểm họa khôn lường. Phải chăng điều đó đang muốn nói rằng đây sẽ là một thảm họa có thể sẽ nhấn chìm đi cả một đất nước này? Và cuối cùng, chúng ta hãy cùng nhau ngắm nhìn thật kỹ con sóng đó một lần nữa. Nó không chỉ đơn thuần là một khối nước đang dâng lên, mà nó trông như thể đang mọc ra từ những chiếc vuốt vô cùng sắc bén và đang lao thẳng về phía trước vậy. Trong giới hội họa, cái dạng sóng như thế này thường được gọi là sóng vuốt hổ, trông giống như những móng vuốt của một con mãnh thú vậy. Liệu đây có phải là một lời cảnh tỉnh rằng một hiểm họa vô hình nào đó đang âm thầm tiến gần hay không? Rốt cuộc thì tất cả những gì mà cả Brandon Biggs và Molly đã nhìn thấy, liệu đó có chỉ là những sự ngẫu nhiên đơn thuần, hay là nó cũng giống như những gì mà bà Rio Tatsuki đã từng tiên đoán từ trước? Rằng bức tranh kia của danh họa Hokusai chính là một lời cảnh báo đã được dành cho chúng ta, những người đang sống ở cách đây hơn một thế kỷ, rằng một cơn đại thảm họa sóng thần cuối cùng sắp sửa sẽ ập đến. Vậy, liệu thảm họa đó có thật sự xảy ra hay không? Các nhà khoa học hiện đại nói gì về vấn đề này? Trước khi chúng ta cảm thấy hoảng loạn, thì cũng hãy nên nhớ rằng những lời tiên tri thì cũng có lúc đúng, có lúc sai, đúng không nào? Để có thể có được một cái nhìn toàn diện hơn về vấn đề này, chúng ta hãy cùng nhau thử lắng nghe xem những gì mà khoa học đang nói. Vào ngày 8 tháng 5 năm 2024, một trận động đất mạnh 7,1 độ Richter đã làm rung chuyển tỉnh Miyazaki của Nhật Bản. Ngay lập tức sau đó, các chuyên gia địa chấn đã đưa ra những cảnh báo rằng cần phải đặc biệt chú ý đến những hoạt động bất thường có thể sẽ xảy ra tại khu vực rãnh Nankai. Đến tháng 4 của năm nay, Ủy ban điều tra động đất của Nhật Bản cũng đã phát đi một thông báo mới. Theo đó, xác suất để có thể xảy ra một trận đại địa chấn tại khu vực rãnh này đã lên tới 80%. Và nếu như nó thực sự xảy ra, thì con số thương vong có thể sẽ lên tới 300.000 người. Rãnh Nankai này nằm ở đâu? Đó chính là cái vùng biển mà có một vết nứt lớn ở dưới đáy biển. Một điều mà bà Rio Tatsuki cũng đã từng nhìn thấy ở trong những giấc mơ của mình. Vậy, câu hỏi được đặt ra ở đây là liệu trận động đất đó có khả năng sẽ gây ra một cơn siêu sóng thần hay không? Chúng ta hãy cùng nhau nhìn vào các ghi chép lịch sử. Trên toàn cầu, cho đến nay cũng đã từng xảy ra khoảng 260 trận sóng thần lớn rồi, tức là trung bình cứ khoảng từ 6 đến 7 năm thì lại có một lần xảy ra sóng thần. Và trong số đó, có đến 80% các trận sóng thần này là xảy ra dọc theo khu vực vành đai lửa Thái Bình Dương, chính là cái vùng mà chúng ta vừa mới nhắc đến ở trên. Sau đây là một vài những sự kiện sóng thần lớn đã xảy ra trong thời gian gần đây nhất. Vào ngày 26 tháng 12 năm 2024, ở ngoài khơi của đảo Sumatra, thuộc Indonesia, một trận động đất mạnh đến 9,3 độ Richter đã tạo ra một cơn sóng thần kinh hoàng, cướp đi sinh mạng của khoảng 300.000 người. Vào ngày 11 tháng 5 năm 2011, một trận động đất 9,1 độ Richter xảy ra ở ngoài khơi vùng Đông Bắc của Nhật Bản, cũng đã gây ra một cơn sóng thần kinh hoàng, khiến cho hơn 18.000 người bị chết hoặc là bị mất tích. Đồng thời, nó cũng đã dẫn tới một sự cố rò rỉ hạt nhân vô cùng nghiêm trọng tại nhà máy điện Fukushima, một sự kiện đã gây chấn động trên toàn cầu. Vào ngày 28 tháng 10 năm 2018, tại hòn đảo Sulawesi của Indonesia, một trận động đất lớn cũng đã gây ra một cơn sóng thần, làm cho gần 7.000 người bị thiệt mạng và mất tích. Bạn có để ý thấy một điều gì không? Những trận sóng thần lớn này, dường như chúng hầu như đều cách nhau một khoảng thời gian đúng bằng 7 năm. Nếu như đây thực sự là một chu kỳ tự nhiên nào đó, thì rất có thể lần kế tiếp sẽ rơi vào chính năm 2025 này. Vậy liệu Nhật Bản có thể sẽ là nạn nhân tiếp theo hay không? Phải chăng thảm họa là một điều không thể nào có thể tránh khỏi được đối với quốc gia này? Trong thời gian gần đây, một lời tiên tri khá kỳ bí cũng đang được lan truyền ở trên mạng, và người ta cho rằng
Nó được xuất phát từ một nhà vật lý học người Nhật Bản có tên là Kunio Yasu, một nhân vật khá đặc biệt mà chúng ta cũng đã từng có dịp nhắc đến. Theo như thông tin từ Wikipedia, thì ông là một nhà vật lý hàng đầu và đã từng là người tiên phong trong lĩnh vực nghiên cứu về động lực học của não bộ ở cấp độ lượng tử. Nhưng kể từ khoảng năm 2010 trở đi, hướng nghiên cứu của ông dường như đã chuyển sang việc khám phá về các linh giới, về những người ngoài hành tinh và về ý thức của con người. Với một nhà khoa học đa lĩnh vực như vậy, thì việc ông ấy có thể sẽ đưa ra một lời tiên tri bí ẩn nào đó cũng không phải là một điều gì đó quá bất ngờ. Dù cho chúng ta không thể nào xác minh được một cách chắc chắn rằng lời tiên tri đó có thực sự là của ông ấy hay không, thì nội dung của nó cũng lại rất hấp dẫn. Một vị quan chức của NASA được cho là đã từng tiết lộ với Kunio Yasu rằng nước Mỹ đã nắm chắc được những thông tin về một cơn đại thảm họa nào đó sẽ xảy ra vào ngày 5 tháng 7 năm 2025. Cả về thời điểm lẫn địa điểm thì nó lại trùng khớp một cách kỳ lạ với những lời tiên tri của bà Ryo Tatsuki. Tuy nhiên, Kunio Yasu lại tỏ ra nghi ngờ rằng đây không phải là một trận động đất, mà đó rất có thể sẽ là một vụ va chạm với một thiên thạch nào đó. Bởi vì các trận động đất thì thường rất khó để có thể dự đoán được một cách chính xác đến như vậy. Ngược lại, với trình độ công nghệ hiện nay của chúng ta, thì loài người hoàn toàn có thể dự đoán được về những thiên thạch có nguy cơ sẽ va vào trái đất từ trước đó khoảng 2 năm, và thậm chí là còn có thể dự đoán chính xác đến từng giây một nữa. Lời tiên tri đó còn tiết lộ thêm rằng nước Mỹ cũng đã từng triển khai một kế hoạch bí mật nào đó để có thể ứng phó được với thảm họa này. Nhưng hiện tại thì kế hoạch đó cũng đã bị hủy bỏ rồi. Vậy việc hủy bỏ kế hoạch đó có nghĩa là gì? Phải chăng thảm họa được dự kiến đó sẽ không xảy ra nữa? Hay là một hệ thống phòng thủ chống lại thiên thạch nào đó đã bị dừng hoạt động? Điều đáng chú ý nữa là cái thời điểm vào buổi sáng sớm của ngày 5 tháng 7 theo giờ Nhật Bản lại trùng với ngày 4 tháng 7 của nước Mỹ. Liệu có một sự can thiệp nào đó của con người ở đằng sau những sự việc này hay không? Kunio Yasu đã không giải thích rõ ràng về điều đó, mà ông chỉ để lại những câu hỏi còn đang bỏ ngỏ để cho chúng ta có thể tự mình suy ngẫm mà thôi. Ngày 5 tháng 7 năm 2025 đang ngày một đến gần. Bạn có nghĩ rằng thảm họa cuối cùng này có thật sự sẽ xảy ra hay không? Dù thế nào đi chăng nữa, nếu như thảm họa đó có thực sự xảy ra, thì cũng xin đừng quá hoảng sợ. Tôi xin được phép trích một đoạn ở trong cuốn sách của bà Ryo Tatsuki để có thể kết thúc video ngày hôm nay. Tương lai thì luôn tràn đầy ánh sáng và niềm hy vọng. Điều đó sẽ không bao giờ là sai cả. Trái đất của chúng ta, cùng với toàn thể nhân loại, đang cùng nhau tiến về một phía vô cùng rực rỡ và đầy sức sống. Một sự tiến hóa mới của tâm linh và của linh hồn sắp sửa sẽ được bắt đầu. Chúng ta hãy cùng nhau giúp đỡ lẫn nhau và hợp tác với nhau. Mọi chuyện rồi sẽ đi về một phía tốt đẹp hơn. Quý vị có những suy nghĩ gì về những lời tiên tri này? Liệu rằng những cơn sóng thần đó có thực sự sẽ diễn ra hay không? Nếu như quý vị tin vào điều đó, xin hãy ấn vào con số 1. Còn nếu như quý vị không tin, thì xin hãy để lại con số 2 ở bên dưới phần bình luận để cho mọi người cùng được biết nhé. Hãy đăng ký kênh, ấn nút like và chia sẻ video này để có thể cảnh báo và nhắc nhở mọi người cùng chuẩn bị tinh thần